Thần linh trong thế giới tâm linh là những đấng tối cao, với sức mạnh toàn năng có thể xoay chuyển trời đất, thể chất hơn người, làm được những điều phi thường mà chúng ta không thể làm được. Những vị thần chính là lời giải của con người cho những hiện tượng tự nhiên mà chúng ta không thể giải thích được. Những trận động đất, sóng thần chính là sự tức giận của thần linh. Ngọn lửa mà con người sử dụng cũng được một vị thần đánh cắp và mang xuống cho chúng ta. Thậm chí các vị thần còn có thể hóa thân thành động vật, các sinh vật sống để theo dõi con người. Đó hoàn toàn là những quyền năng tối thượng mà chỉ có thần linh mới sở hữu. Nhưng ở trong One Piece, những sức mạnh tưởng chừng như chỉ sở hữu bởi thần thánh lại có thể được sở hữu bởi một con người bình thường thông qua một loại trái cây đặc biệt mang tên Devil Fruit hay trái ác quỷ. Vậy trái ác quỷ là gì? Tại sao nó lại mang lại cho con người nhiều sức mạnh đáng gờm đến như vậy? Ngày hôm nay hãy cùng Anime Rewind tìm hiểu trong video này nhé. Tính đến thời điểm hiện tại, chúng ta vẫn chưa được biết những trái cây đặc biệt này có nguồn gốc từ đâu và vì sao nó xuất hiện trong thế giới One Piece. Tất cả những gì được biết là chúng là những trái cây bí ẩn rải rác khắp thế giới, mang khả năng ban cho người ăn sức mạnh siêu phàm. Nhưng đánh đổi lại cho sức mạnh đó, họ sẽ mất hoàn toàn khả năng bơi lội trên biển suốt cả cuộc đời và yếu đuối khi gặp nước. Mỗi một người chỉ có thể sở hữu sức mạnh của một trái ác quỷ. Nếu đã mang trong mình một trái và ăn thêm một trái khác, thì người đó sẽ mất mạng ngay lập tức. Trái ác quỷ cũng tồn tại trong một vòng tuần hoàn luân hồi của nó. Khi một người sử dụng trái ác quỷ kết thúc mạng sống của mình, khả năng của họ sẽ được tái sinh vào một trái cây gần đó và tiến hóa trở thành trái ác quỷ tương tự. Khi điều này xảy ra, trái cây trở thành trái ác quỷ sẽ thay đổi diện mạo cũng như màu sắc cùng các hoa văn xoắn ốc đặc trưng. Nhìn chung trong thế giới One Piece, trái ác quỷ là tập hợp của hàng trăm, hàng nghìn loại sức mạnh đặc biệt khác nhau, từ hủy diệt đến vô hại tất cả đều có. Và chúng được chia thành 3 hệ chính gồm Zoan, Logia và Paramecia. Chúng ta sẽ tìm hiểu kỹ hơn về 3 hệ này trong phần sau của video. Ngoài ra, một loại trái ác quỷ đặc biệt khác là trái ác quỷ nhân tạo, sở hữu khả năng gần như tương tự với ngoài tự nhiên. Tuy nhiên có một số mặt còn hạn chế, như trái Zoan nhân tạo chỉ có thể biến đổi một bộ phận người thành động vật, hay những sản phẩm lỗi còn không mang lại hiệu quả nào, ngoài việc khiến họ không thể ngừng cười. Nhưng vẫn còn một sản phẩm hoàn thiện, chính là trái ác quỷ nhân tạo mà Momosuke đã ăn, là bản sao trái của Kaido và giúp cậu có sức mạnh giống với vị tứ hoàng này. Về lợi ích, đương nhiên chính là sức mạnh mà nó mang lại cho người dùng. Những thứ sức mạnh có thể sánh ngang với thánh thần, giúp người dùng đạt được những mục đích dễ dàng hơn với giới hạn bình thường của một con người. Đôi khi nó còn giúp chữa một số bệnh nan y, như với trường hợp của Law. Anh đã ăn trái Ope Ope no Mi và giải được độc trì hổ phách trong cơ thể mình. Ngoài ra còn một lợi ích khác, chính là lợi ích về mặt kinh tế. Nếu bạn tìm thấy một trái ác quỷ, bạn có thể bán chúng với giá vài trăm triệu belly, mang lợi nhuận kinh tế cực kỳ lớn. Vì vậy nó cũng thường được xem như một kho báu quý giá. Và đương nhiên cái gì cũng có cái giá của nó. Để sở hữu sức mạnh của trái ác quỷ thì đánh đổi lại là họ không thể bơi lội, và đặc biệt khi tiếp xúc với nước biển, họ sẽ hoàn toàn kiệt sức, không thể cử động được. Còn khi tiếp xúc với nước bình thường, nó chỉ khiến người dùng bị suy yếu đi, chứ không hoàn toàn kiệt sức như với nước biển. Có lẽ vì lý do này mà Luffy và Brook rất lười tắm, một tuần chỉ có tắm một lần. Điểm yếu nước biển này được cho là bắt nguồn từ chính lời nguyền của trái ác quỷ. Đó là những người sử dụng loại trái cây này sẽ bị biển nguyền rủa, ghét bỏ, từ chối. Vì vậy họ sẽ không thể bơi. Nếu chỉ là không thể bơi, có lẽ sẽ nhiều người đánh đổi nó để lấy sức mạnh, phải không? Nhưng với một thế giới hải tặc như One Piece, việc một hải tặc không thể bơi là điểm yếu chí mạng. Vì các cuộc chiến của hải tặc thường diễn ra trên biển hoặc những hòn đảo, nên đó cũng là một bất lợi rất lớn. Ngoài ra còn một điểm yếu khác. Nếu người ăn phải nhưng trái ác quỷ không có khả năng chiến đấu, thì nó gần như chả mang lại lợi ích gì cho chủ nhân, mà chỉ làm họ không thể bơi được. Đồ ngu! Ví dụ như trái ác quỷ Fuku Fuku no Mi của Kinemon. Nó có tác dụng tạo ra quần áo, trang phục từ lá hoặc đá bằng cách hình dung chúng. Rõ ràng là nó không giúp ích quá nhiều trong chiến đấu, phải không? Nếu là một fan hâm mộ của One Piece, hãy ghé thăm qua Sama Shop để tậu ngay những tấm poster với kích cỡ lớn 50,5 x 35 cm, được làm bằng giấy craft vàng dày, phong cách cổ điển chất lượng cao. Chắc chắn sờ vào là vô cùng thích. Với nhiều mẫu poster One Piece để lựa chọn mà giá cả lại rất hạt rẻ, chỉ có 13k một tấm. Nhanh tay click vào đường link bên dưới để mua nhé. Đầu tiên ta sẽ đi vào tìm hiểu chi tiết về hệ trái ác quỷ được cho là hiếm nhất và mạnh nhất trên mặt bằng chung, đó là Logia. Những người sở hữu trái ác quỷ hệ Logia cho phép người dùng tạo ra, điều khiển và biến đổi cơ thể họ thành một loại nguyên tố tự nhiên như cát, bùn, khói, sét, lửa, vân vân. Ngoài việc cho phép người dùng tạo ra một lượng gần như vô hạn các phân tử nhất định và kiểm soát chúng, sức mạnh của Logia được xác định bằng chính khả năng biến đổi cơ thể của người dùng thành các phân tử đó. Đây cũng chính là cách phân biệt với các loại trái hệ Paramecia
cho khả năng tạo ra vật chất như Gomu Gomu của Luffy hay Doru Doru của Mr. 3 hoặc là Ito Ito no Mi của Doflamingo. Và còn một loại trái ác quỷ đặc biệt của hệ Paramecia cho phép biến đổi cơ thể. Chúng ta sẽ biết và tìm hiểu kỹ hơn ở phần sau. Nhìn chung các nguyên tố của Logia đều là nguyên tố tự nhiên và có trạng thái chính gồm vật chất rắn, lỏng, khí và plasma như năng lượng. Một điều rất nhiều người biết, đó là những người sử dụng trái ác quỷ hệ Logia có thể biến đổi cơ thể hay một bộ phận nào đó thành nguyên tố tự nhiên của họ để tránh các đòn tấn công vật lý thông thường và không nhận bất kỳ sát thương nào. Nhưng thực tế không phải bất cứ lúc nào nó cũng hoạt động như vậy. Để có thể chuyển hóa thành nguyên tố, người dùng phải kích hoạt biến đổi và ý thức được rõ ràng về việc mình làm. Điều này không thể diễn ra một cách tự động như được lập trình. Vì điều đó, chắc chắn họ đã phải trải qua luyện tập rất nhiều để biến nó thành một phản xạ vô điều kiện khi nhận thức được nguy hiểm. Và tất nhiên để loại bỏ quá trình này, Haki và đá biển chính là hai phương pháp hữu hiệu nhất. Hoặc một số cách đặc biệt hơn là sử dụng khắc chế tự nhiên của nguyên tố đó. Như Luffy là người cao su có thể đánh được Enel, người sở hữu trái Logia mang nguyên tố sấm sét, nhờ vào việc cao su mang tính chất cách điện và có thể triệt tiêu được nó. Hay Magma của Akainu có thể triệt tiêu lửa bình thường của Ace. Những người dùng Logia phải biến đổi cơ thể của mình thành chất đó, rồi mới có thể tiến hành nhân bản nó lên theo ý muốn. Nếu nó xuất hiện ngoài tự nhiên, họ cũng có thể hợp nhất chúng lại thành một với bản thân mình. Điều này có một chút khác so với những trái hệ Paramecia, khi chất họ tạo ra có thể trực tiếp đến từ cơ thể họ hoặc là môi trường xung quanh như trường hợp của Katakuri. Tuy nhiên trường hợp của trái Yami Yami no Mi lại là một trường hợp rất đặc biệt. Bỏ qua vấn đề không biết bằng cách nào mà dâu đen có thể ăn được hai trái ác quỷ, có phải do trái Yami hay không, thì trái bóng tối của hắn có thể vô hiệu hóa khả năng của trái ác quỷ khác, khuếch đại đòn tấn công bằng cách hấp thụ và phản lại chúng. Vì vậy tính đến nay, đây cũng là một trong những trái ác quỷ bí ẩn nhất. Kế đến là hệ thứ hai, Paramecia, cũng là loại phổ biến nhất. Khả năng và sức mạnh của loại này thì vô cùng phong phú, như tạo ra địa chấn, tạo ra bộ phận cơ thể, tạo ra quần áo, thậm chí đặc biệt như Mochi của Katakuri. Nó thực sự biến người dùng thành một siêu nhân với những sức mạnh ảo ma Lazada đúng như tên gọi siêu nhiên của nó. Do sức mạnh của hệ này khá là đa dạng và phong phú, nên dựa vào những nhân vật xuất hiện, mình sẽ tạm xếp chúng thành 3 loại cơ bản gồm thay đổi đặc tính cơ thể, tác động vào môi trường và tạo ra vật chất. Với loại đầu tiên, khi người dùng sở hữu loại năng lực này, nó sẽ vĩnh viễn biến đổi thành phần cơ thể của người dùng thành một nguyên tố gì đó. Ví dụ như một trái đã từng được biết đến là Paramecia, là trái Gomu Gomu no Mi, sau này được biết tên thật là Hito Hito no Mi Model God Nika. Nó đã biến đổi cơ thể Luffy trở nên dẻo dai và co giãn giống như cao su, ngay cả khi cậu không chủ động sử dụng năng lực này. Hay một ví dụ khác là Buki Buki no Mi của Baby Five, có thể biến các bộ phận cơ thể thành nhiều loại vũ khí. Về cơ bản, khả năng thay đổi đặc tính cơ thể của hệ Paramecia không hề giống với những gì Logia đã làm, vì bản chất đặc tính cơ thể của họ đã bị biến đổi thành một thuộc tính khác, và nó sẽ mãi như vậy dù cho không chủ động sử dụng năng lực. Còn Logia phải chủ động biến đổi bộ phận thành nguyên tố mới khiến cơ thể trở nên đặc biệt. Nếu họ không chủ động dùng sức mạnh, cơ thể của họ cũng không khác cơ thể của một người bình thường. Cũng có một số trường hợp đặc biệt trong loại thay đổi đặc tính cơ thể. Ví dụ điển hình như là Yomi Yomi no Mi của Brook. Nó cho phép linh hồn của Brook có thể quay trở lại cơ thể của mình ngay sau khi chết và hồi sinh cơ thể đó. Nếu Brook quay lại cơ thể sớm hơn, chắc hẳn ông vẫn có thể giữ được ngoại hình của mình lúc còn sống và nó có thể sẽ không bị lão hóa. Hay Sukesuke no Mi, trái ác quỷ mà Sanji cũng như rất nhiều viewer của Anime Rewind mong ước sở hữu, giúp người dùng trở nên vô hình trước thị giác bình thường, và ắt hẳn nó vẫn có thể bị nhận ra bởi Haki quan sát. Ngoài ra, một số trái thuộc loại này có thể áp dụng được vào môi trường xung quanh thông qua việc chạm vào chúng. Ví dụ như Hira Hira của Diamante có thể biến những vật hắn chạm vào trở nên gợn sóng như một lá cờ. Kế đến là loại Paramecia thứ hai, tác động vào môi trường. Với loại này, người dùng có thể thay đổi hoặc đạt được một mức độ kiểm soát đối với những đối tượng nhất định, bao gồm cả những thứ mà bình thường chúng ta không thể tương tác được như bóng. Và ví dụ cho loại này chính là Kage Kage no Mi của Thất Vũ Hải Moria. Hắn có thể lấy bóng của mọi người và cắt chúng bằng cây kéo của mình, thậm chí có thể ghép những cái bóng đó vào những xác sống, biến chúng trở nên có tính cách và khả năng tương tự chủ nhân của chiếc bóng. Hơn nữa, năng lực trá quỷ của chủ nhân chiếc bóng cũng sẽ bị sao chép, như trường hợp của Oas khi được ghép bóng của Luffy. Hay một trường hợp khác là Đô đốc hổ tím Fujitora, Zushi Zushi no Mi, giúp ông có thể tạo ra lực hấp dẫn cực mạnh trong một vùng không gian và sử dụng hay điều khiển các vật thể xung quanh một cách dễ dàng. Phổ biến nhất là ông có thể điều khiển cả trọng lực thông qua việc truyền năng lực vào thanh kiếm.
Nó uy lực đến mức ông có thể kéo được cả thiên thạch từ ngoài trái đất đâm vào đối thủ, hay tạo ra một cái lỗ khổng lồ trên sàn chỉ bằng việc rút nhẹ chiếc kiếm của mình. Và tất nhiên không thể bỏ qua Gura của dâu trắng, trái ác quỷ được mệnh danh là mạnh nhất hệ Paramecia, hay thậm chí là mạnh nhất thế giới. Về năng lực thì có lẽ các bạn đã quá rõ rồi phải không? Nó giúp dâu trắng tạo ra các chấn động trong vùng tác động mà ông thi triển sức mạnh. Sức mạnh của nó lớn đến mức ngay cả Sengoku cho rằng có thể hủy diệt được cả thế giới. Cuối cùng là loại tạo ra các chất cụ thể. Nhưng các chất của hệ Paramecia tạo ra phần lớn đều là nhân tạo. Đó cũng có thể được xem như là một dấu hiệu để nhận biết so với Logia. Mặc dù đều có khả năng tạo ra vật chất và định hình nó theo ý muốn, thế nhưng người dùng của hệ Paramecia loại này lại không thể biến đổi cơ thể thành các chất như Logia. Ví dụ như trái Doku của Magellan giúp ông có thể tạo ra và điều khiển độc dược. Nhưng bằng chứng cho việc nó là một trái hệ Paramecia chính là khi Luffy lúc đó vẫn có thể tấn công vào ông, dù cho cậu vẫn chưa biết dùng Haki. Hay một ví dụ khác là Ito của Doflamingo. Hắn cũng không thể biến bộ phận cơ thể của mình thành tơ, mà chỉ có thể tạo ra và điều khiển chúng. Cũng có một trường hợp đặc biệt cho loại này là trái Mochi no Mi của Katakuri, vì khả năng mà nó cung cấp là độc nhất tính đến thời điểm hiện tại. Điểm đáng chú ý nhất chính là Katakuri có thể biến đổi cơ thể của mình thành Mochi, thay vì chỉ tạo ra và điều khiển chúng như những trái Paramecia khác. Điều này hoàn toàn giống với hệ Logia, thế nhưng đây vẫn chỉ là trái ác quỷ được xếp vào hệ Paramecia. Còn lại chính là trái ác quỷ hệ Zoan, loại trái cho phép người dùng biến đổi thành động vật theo ý muốn, hoặc chuyển thành dạng lai dưới hai dòng động vật. Không giống với hệ Paramecia và Logia, hệ Zoan được cho là có ý thức của riêng mình, ngay cả khi nó chưa được ăn bởi ai đó. Điều này được chứng kiến khi Kaku nhận được trái ác quỷ. Anh cho rằng nó có một sức hút kỳ lạ từ một thế giới khác phát ra từ trái đó. Hay việc Ngũ Lao Tinh đã khẳng định họ luôn thất bại trong suốt 800 năm để truy đuổi trái Hito no Mi model God Nika, và họ cho rằng nó đang cố gắng trốn tránh chính phủ thế giới. Vì lý do đó mà nó đã bị đổi tên thành Gomu no Mi để che giấu sự tồn tại. Nhìn chung, trái quỷ hệ này cung cấp cho người dùng 3 dạng cơ bản. Dạng người là hình dạng tự nhiên trước khi ăn trái. Dạng lai là hình dạng kết hợp của các đặc điểm của loài ban đầu và loài được bàn sức mạnh khi ăn. Cuối cùng là dạng thú, hình dạng biến đổi hoàn toàn thành loài động vật mà họ được bàn sức mạnh. Hệ Doan cũng được chia ra làm 3 loại cơ bản gồm bình thường, cổ đại và thần thoại. Mức độ sức mạnh cũng như độ hiếm của chúng cũng được tăng dần theo thứ tự trên. Nhưng các trái hệ Doan lại có một hệ thống phân chia khá rõ ràng để phân biệt giống loài cụ thể và thường thêm chữ model để xác định đặc tính riêng biệt. Ví dụ như cùng là Inu no Mi, nhưng chúng ta có tới 3 loại bao gồm model Jackal của Chaka là thuộc giống chó rừng, hay model Wolf được ăn bởi Jabra thuộc giống chó sói, và model Dashun là khẩu bazooka của Mr. Four thuộc giống chó Dashun, hay ta hay gọi là lạp xưởng. Về cơ bản thì loại bình thường không có gì quá nổi bật, chúng chỉ đơn giản mang lại cho người dùng sức mạnh thể chất vượt trội hơn cùng đặc tính của giống loài đó, và chúng thường là những sinh vật khá gần gũi còn tồn tại cho đến nay. Đặc biệt một số còn được cấy ghép vào những vật vô tri khiến nó trở thành một vật sống, như trường hợp của khẩu bazooka của Mr. Four hay cây kiếm phăng Frit của Spandam, ấm trà Bunbuku của Kozuki Sukiyaki và khí độc của Caesar Cloud. Với loại cổ đại, chúng được hiểu theo đúng nghĩa đen là những sinh vật cổ đại hay thuộc thời tiền sử đã tuyệt chủng. Ví dụ như khủng long, đi cùng với nó là độ hiếm và sức mạnh cũng lớn hơn Doan thông thường. Bên cạnh việc gia tăng sức mạnh thể chất, nó còn mang đến những đặc tính vô cùng đặc biệt, khác xa với thể chất bình thường, như việc Sasaki sở hữu trái Ryu no Mi model Triceratops có thể xoay diềm cổ của khủng long 3 sừng giống hệt như quạt để bay. Và cuối cùng chính là loại hiếm nhất, thậm chí còn hơn cả trái hệ Logia, và sức mạnh của nó cũng có thể được cho là đứng đầu trong các trái ác quỷ, đó là hệ Doan thần thoại. Đúng như tên gọi của nó, Doan thần thoại cho người dùng biến thành những sinh vật thần thoại chỉ xuất hiện trong truyền thuyết như rồng, phượng hoàng hay thậm chí là thần thánh. Không đề cập đến việc thay đổi chất như các trái Doan khác, mỗi trái Doan thần thoại lại ban cho người sở hữu một năng lực đặc biệt, có sức mạnh tương đương như Paramecia hay thậm chí là cả Logia. Ví dụ như Hito no Mi model Daibutsu của Sengoku giúp ông có thể tạo ra các làn sóng xung kích tấn công đối thủ, hay ngọn lửa xanh của Marco với trái Tori no Mi model Phoenix. Nó có thể trị thương cho đồng minh và thậm chí có thể biến đổi cơ thể thành nguyên tố này như một trái hệ Logia vậy. Tất nhiên, chắc chắn không thể nào quên được Hito no Mi model Nika của Luffy, biến cơ thể trở nên dẻo dai, co giãn như loại Paramecia, thay đổi đặc tính cơ thể và có thể chiến đấu theo bất kỳ cách nào họ muốn, khiến nó được mô tả là lố bịch nhất trên thế giới.
Trước khi kết thúc video, chúng ta không thể không nhắc đến thức tỉnh, một khả năng đặc biệt thường thấy xuất hiện ở trái hệ Paramecia. Khả năng thức tỉnh cho phép người dùng đạt tới một đẳng cấp sức mạnh mới theo nhiều cách khác nhau và không chỉ là sức mạnh Paramecia đơn thuần nữa. Trong trường hợp này, ta đã chứng kiến Doflamingo khi thức tỉnh trái Ito Ito của mình có thể biến mọi vật thể xung quanh thành tơ và điều khiển chúng. Điều này cũng tương tự với Katakuri khi tác động lên môi trường trong thế giới gương và biến chúng trở nên mềm dẻo giống như bánh mochi. Hay với hai trường hợp gần đây là Kid với trái Jiki Jiki no Mi. Khi thức tỉnh, anh có thể từ hóa những thứ không phải cơ thể mình, thậm chí là sinh vật sống khác, nếu như anh đã tiếp xúc với mục tiêu trước đó. Kid đã dùng nó để biến Big Mom thành một khối nam châm lớn và đè bẹp bà ta. Hay Lo với trái Ope Ope no Mi khi anh có thể phủ Room vào trong thanh kiếm của mình và tấn công đối thủ. Về cơ bản, trái quỷ của Lo cho phép thay đổi thuộc tính của các vật thể tồn tại trong khu vực của Room. Vì vậy khi thức tỉnh, anh có thể thực hiện việc đó và thay đổi thuộc tính của thanh kiếm, khiến nó có thể đi xuyên qua Big Mom và tác dụng trực tiếp vào bà từ bên trong. Tuy nhiên, hệ Paramecia không phải hệ duy nhất có thể thức tỉnh. Theo như những gì được biết, hệ Doan cũng có thể thức tỉnh trái ác quỷ của mình khi họ đánh mất lý trí và đạt được một sự biến đổi mới gọi là dạng thức tỉnh. Ví dụ như 4 quái thú cai ngục của Impel Down, họ dường như chỉ hành động theo bản năng, hầu như không có suy nghĩ hay kiểm soát nào cho hành động của mình. Nhưng không phải tất cả đều như vậy, vì trong những chap mới nhất gần đây, chúng ta cũng được chứng kiến Lucy thức tỉnh trái ác quỷ trong hình dạng lai, đi kèm một hiệu ứng giống như chiếc khăn lửa trên cơ thể. Dù trong hình dạng thức tỉnh, nhưng Lucy vẫn giữ được ý thức mà không hành động theo bản năng như các cai ngục. Và cuối cùng là dạng thức tỉnh của trái Doan thần thoại của Luffy, cũng không đánh mất ý thức mà thay vào đó cho phép Luffy tự do thay đổi ngoại hình kích thước theo ý muốn, mở rộng sức mạnh ra cả vật chất xung quanh như một số kiểu thức tỉnh của Paramecia. Nhìn chung là nó quá bá đạo, khó có đối thủ nào có đủ trình chơi lại nổi. Đúng là nói không ngoa khi cho rằng trái ác quỷ chính là sản phẩm thành công nhất mà trí tưởng tượng của Oda đã tạo ra. Nhờ vào loại trái cây thần thánh này, bộ truyện có thêm sức hút hơn trong các trận chiến, và cũng nhờ vào nó mà One Piece mới có thể trở thành một trong những bộ manga anime hay nhất mọi thời đại. Liệu bí ẩn dành cho trái ác quỷ mà Oda vẫn còn che giấu là gì? Từ đâu mà nó được hình thành? Câu hỏi này chỉ có thể được trả lời bởi Oda trong những diễn biến tiếp theo của One Piece. Vì vậy đừng quên theo dõi Anime Rewind để tiếp tục cùng chúng mình hóng những diễn biến mới nhất của series truyền kỳ này nhé. Nếu bạn thích video của Anime Rewind, hãy để lại một like và một share để mỗi chúng mình. Nhớ bấm nút subscribe kèm theo nút chuông thông báo để không bỏ lỡ các video sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong các video tiếp theo. See ya!